Hello, xin chào tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh ngành may mặc của mình nha. Thì mình chỉ là một thợ sửa máy may của bắp thôi mọi người. Thì mình có nhận được rất là nhiều yêu cầu của anh chị em là kêu mình hướng dẫn chỉnh sửa cái cần cái cụm đồng tiền chỉnh thưa nhặt này nè và cái cần lại mối này luôn. Thì một số anh chị em kêu nói là khi mà mình may á mà cái hiện tượng mà hay xảy ra trên cái cụm đồng tiền này nè, khi mình đang chỉnh chỉ nhặt ha anh chị em ha, thì khi mình may một xíu á, thì nó sẽ thưa ra, có nghĩa là chỉ của mình nó sẽ thưa ra và nó vặn về cái số 4 cái số 5 gì đó, nó thưa chỉ làm cho chỉ mình thưa. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em cách chỉnh sửa và cái nguyên lý hoạt động của cái cụm đồng tiền này luôn và cái cần lại mối này luôn nha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn cho tất cả anh chị em. Rồi thì bây giờ mình sẽ tháo cái cụm chỉnh thưa nhặt này ra để hướng dẫn cái nguyên lý hoạt động của nó cho tất cả anh chị em hiểu. Thì mình hiểu cái nguyên lý hoạt động của nó thì mình mới chỉnh sửa nó được nha anh chị em ha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu tháo nó ra. Thì ở đây nó có một cái con ốc nè, mình dịnh cái cụm lại mà mình dặn cái con ốc này ra ha. Rồi mình sẽ dặn ra và mình hướng dẫn chi tiết các bộ phận ở trong cái cụm đồng tiền này cho anh chị em ha. Thì cái này á nó chỉ đơn giản là một cái nút để vặn thôi mọi người ha. Rồi thì tiếp theo là ở bên trong này nó sẽ có một cái chốt ha. Đây là một cái chốt nè anh chị em ha. Thì để mình tháo nó ra. Thì cái chốt này á nó có nhiệm vụ là để chặn lại khi mà mình vặn cái đồng tiền á, thì nó sẽ chặn lại cái mức như số 2, số 3, số 4 thì nó sẽ, cái chốt này nè nó sẽ tì vào cái bánh răng này, nó làm cho nó đứng im ha. Rồi thì cái hiện tượng mà khi mà mình ví dụ như bây giờ mình đang chỉnh ở số 2 thì cái có nghĩa là khi mình vặn hoài á thì cái miếng bánh răng nhựa này nó sẽ bị mòn đi, thì nó sẽ nhảy khi mà mai thì máy nó rung thì nó sẽ nhảy qua cái nấc khác, nó làm cho máy mình nó thưa ra nha anh chị em ha. Rồi thì mình sẽ hướng dẫn anh chị em khắc phục cái bánh chỉnh thưa dày này sau. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu một số cái nguyên lý hoạt động của cái bánh răng chỉnh thưa dày này nha. Thì ở bên trong cái chốt này nè mọi người, thì nó có một cái lò xo rất là nhỏ ha, để nó đẩy cho cái chốt này, nó để cho nó đẩy cái chốt này nè nó ra, nó tì vào cái bánh răng nha, nó không có bị chạy. Rồi thì bây giờ mình sẽ tháo cái chốt này ra nè, mà mình tháo cái lò xo này ra luôn nè. Ở bên đây chỉ đơn giản là một cái lò xo thôi và một cái chốt. Mình sẽ tháo cái cốt này ra luôn. Mình chỉ cần xoay ngược qua bên trái, mình chỉ cần là xoay nó qua như thế này. Thì khi mà có cái bánh xe cái bánh răng á, mình sẽ mình xoay cái bánh răng này thì cái cốt này nó sẽ chạy, nó sẽ xoay nha anh chị em ha. Bây giờ mình sẽ tháo nó ra để hướng dẫn cái nguyên lý hoạt động của cái bánh răng này cho anh chị em hiểu nó như thế nào. Thì cái này nó cũng đơn giản lắm anh chị em ha. Thì cái này chỉ có cái nó chỉ là một cái cây, chỉ là một cái cây cốt thôi ha. Cái nhông để mình tăng đưa nó đi sát vào hoặc là đi xa ra ha. Thì bây giờ mình sẽ quay ở phía sau cho anh chị em xem nè. Bây giờ mình sẽ dặn lại và mình sẽ quay ở phía sau cho anh chị em xem, là anh chị em sẽ dễ hiểu hơn. Đây, nguyên lý hoạt động của nó như thế nào. Đây. Đó, thì nó chỉ đơn giản là bây giờ mình sẽ xoay vào nè anh chị em ha. Mình sẽ xoay vào. Đó. Thì nó chỉ là một cái cây cốt thôi để nó giữ lại cái chỉnh thưa dày của mình nè. Thì đây là cái cần chỉnh thưa dày. Đây là khi mà mình gạt cái cần thưa dày á, cái cần lại mối á, thì cái cây này nó sẽ nhảy lên nhảy xuống nè ha. Thì bây giờ mình sẽ dặn cái chốt đó vào. Rồi khi bây giờ nè, thì bây giờ là mình đã dặn cho cái cốt hồi nãy mình đã vặn ra cho anh em xem, và bây giờ mình đã dặn cứng, dặn sát vào luôn hết, dặn vào hết mức. Thì bây giờ là cái cần lại mối của mình nó sẽ không gạt lên gạt xuống được nữa. Đây cái cần này là cái cần lại mối nè anh chị em ha, nó không có gạt lên gạt xuống được. Thì đây là cái trường hợp mà máy của mình nó sẽ đứng im, có nghĩa là khi mà mình bây giờ là mình quay máy nè. Rồi thì bây giờ nè, khi mà mình đã dặn hết cái cốt vào thì cái bàn lừa mình nó không di chuyển nữa, mà nó chỉ hụp lên hụp xuống và trồi lên thôi.
nó không có bước đi lao tới bước ly ha, và nó chỉ hợp lên lặn lên hợp chồi lên hợp xuống thôi đó. Rồi thì bây giờ nè mình sẽ nới, có nghĩa là mình sẽ nới lỏng, cái mình sẽ dặn cho cái cốt này nó đi ra một tí xíu, và anh chị em sẽ thấy đây. Bây giờ là mình sẽ dặn cho nó đi ra ha, có nghĩa là dặn cho cái cốt nó trồi ra. Rồi thì bây giờ là cái cốt mình nó đã trồi ra rồi nè, nó xịt ra bên ngoài một tí xíu, thì cái cốt đó chỉ là cái nhiệm vụ tăng đưa thôi. Thì bây giờ là cái cần lại mối mình nó sẽ hoạt động, nó có thể là gạt lên gạt xuống được nè. Đây là cái cần lại mối ở phía dưới nha anh chị em ha. Đó thì bây giờ là khi mình nhả cái cái cốt này ra, thì bây giờ là mình sẽ quay máy, mình sẽ quay máy cho anh chị em xem cái bàn lừa nha. Rồi thì bây giờ cái bàn lừa mình nó sẽ bước đi dài hơn nè, nó bước đi nè ha, anh chị em ha, nó bước đi. Còn hồi nãy là nó chỉ đứng im một chỗ, thì bây giờ là bàn lừa mình đã bước đi. Thì cái cốt này chính là cái chỗ, cái chỉnh thưa nhặt này chính là cái chỗ để siết tăng vào hoặc là giảm ra, để giúp cho cái cần lại mối mình nó sát vào, hoặc là nó chạy thưa hoặc là nó chạy nhặt lại nha. Đó. Rồi thì mình chỉ nói sơ cái nguyên lý hoạt động của cái núm để vặn ra thưa nhặt này thôi. Nó chỉ đơn giản chỉ là một cái cốt để tăng đưa thôi ha anh chị em ha. Vậy tại sao khi mà máy anh chị em mà đang may nhặt thì nó lại chuyển qua đang may một nhặt, thì nó lại may một hồi thì nó lại thưa ra, nó lại thưa chỉ ra. Thì đó là chính là do cái núm này, có nghĩa là cái núm này nó bị khi mà mình may tốc độ cao á, thì máy mình nó sẽ rung ha anh chị em ha. Thì cái bánh răng nhựa này nó sẽ chạy, nó bị mòn, nó làm, với lại cái đây là cái chốt nè, nó không còn giữ được cái bánh răng, nó nằm ở vị trí nữa, nó sẽ xoay cái bánh răng, nó làm cho máy mình nó thưa ra nha anh chị em ha. Thì mình muốn khắc phục được cái hiện tượng này, một là anh chị em có thể thay cái bánh răng mới ha, cái bánh răng mới và cây chốt mới ha, hoặc là mình có thể, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em khắc phục. Thì nhiều khi cái bánh răng này nó bị mòn, bị bể nữa nha anh chị em ha, thì mình nên thay cái bánh răng mới, mấy ngàn, 10 ngàn, 15 ngàn gì đó, mình thay cái bánh răng mới, hoặc là mình có thể độ lại thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chế lại. Thì bây giờ mình sẽ khắc phục làm sao để cho cái bánh răng này nó không có bị chạy. Khi mà máy mình may nó bị rung thì cái này nó sẽ xoay, nó xoay làm cho cái cốt ở trong đây nó xoay theo, và thưa nhặt nó sẽ chạy lung tung. Thì đối với cái bánh răng này thì mình nên mài, mình sẽ dũa lại cái đầu chốt này nè ha anh chị em ha. Mình sẽ lấy cây dũa, hoặc anh chị em có máy mài, mình mài lại cho cái đầu chốt này nè, nó nhặt lại, nó nhọn lại, để nó bám chặt vào cái bánh răng, nó không có bị xê dịch. Thì mình sẽ mài cho cái mũi này nè, cái chốt này nó nhọn ra, nó nhọn lên. Anh chị em lấy cái dũa hoặc kiếm, nếu mà có máy mài mình mài cho cái đầu này nó nhọn lên. Nhiều khi cái đầu chốt này nó bị mòn nha anh chị em ha, thì nó dễ bị vuột ra khỏi cái bánh răng. Rồi thì mình chỉ mài sơ thôi, tại máy mình nó không có bị vuột lắm ha. Rồi nếu mà tiếp tục mà nếu mà cái bánh răng ở trong đây anh chị em mà nó bị mòn quá đó, nó bị mòn, nếu mà nó bị mòn quá đó thì mình sẽ nại, mình làm cho nó một cái lỗ. Ví dụ như bây giờ là nó bị mòn quá thì mình lấy dao mình nại cho nó cái lỗ nó to ra tí xíu. Còn nếu mà anh chị em có điều kiện thì nên thay luôn cái bánh răng này đi ha, bánh răng mới nó sẽ ok hơn. Đó, bây giờ mình khắc phục thôi, mình nại cho những cái rãnh này nè nó sâu xuống, để nó không còn bị vuột ra nữa. Cái này nó bằng nhựa thôi, anh chị em lấy cái mũi dao á, anh chị em làm cho nó sâu xuống tí xíu.
Rồi thì bây giờ mình coi như là mình đã khắc phục được cái mũi nè, cho nó nhọn lại, nó không còn bị mòn nữa. Và những cái rãnh ở phía trong này mình cũng khoét ra là mình lấy dao mình khoét cho nó cái lỗ nó to ra một tí xíu nha anh chị em ha. Thì để mình khắc phục cho hai cái mũi với chốt này nè, và cái bánh răng này nó không có bị chạy. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em lắp vào. Thì bây giờ á, khi mà anh chị em lắp vào á, thì anh chị em phải dặn cho cái cốt này nó đi vào sát vào bên trong. Có nghĩa là mình sẽ dặn cho nó đi vào sát bên trong. Thì anh chị em nhớ đẩy cái cần này xuống, mình dặn cho nó nhẹ nè. Mình đẩy cái cần lại mối này xuống phía ở giữa ha, ở giữa đây. Ví dụ bây giờ mình sẽ đẩy cái cần lại mối này xuống ở giữa ngang với cái máy như vậy. Mình sẽ dặn vào nó sẽ nhẹ hơn ha. Rồi mình sẽ dặn vào cho đến khi nào mà không còn dặn được nữa, mình lấy kìm mình dặn cho nó cứng vào luôn. Rồi thì bây giờ là cứng ngắt rồi đó, không vặn vào được nữa nha anh chị em ha. Thì bây giờ mình mới bắt đầu mình chỉnh cho mình bỏ hai cái chốt này vào. Đầu tiên là mình nhét lò xo vào nha anh chị em ha, nhét lò xo vào cái chốt này, cái lỗ này. Và tiếp theo là mình sẽ nhét cái chốt vào, thì có lò xo nó sẽ đẩy cái chốt này đi ra, nó bám sát vào cái răng. Rồi thì bây giờ mình chỉ cần nhét con ốc này vào nè anh chị em ha, nhét con ốc này trở lại và mình sẽ canh vào cái số 0 nằm ở ngay cái vị trí mà ngay con dấu này nè, là mình sẽ gắn vào là ok. Mình chỉ cần siết con ốc lại thôi. Đó. Nhớ là mình chỉnh đây, nhớ là mình chỉnh cho cái số 0 nó sẽ ngang với cái chấm này là cái dấu đó anh chị em ha. Và mình chỉ cần siết con ốc lại thôi là được. Nhớ là khi mình siết ốc thì mình sẽ dịnh cái bánh răng. Rồi mình siết cứng lại. Rồi như vậy là mình đã chỉnh sửa xong rồi đó mọi người ha. Rồi, khi mà mình dặn ra nè, đấy. Rồi siết vào. Thì khi mà mình chỉnh cái bánh răng này anh chị em nên gạt cái cần này xuống để nó nhẹ đi. Mình dặn nó không có bị tuôn nhiều. Còn nếu mà anh chị em để không dặn á, thì nó vẫn được nhưng nó rất là nặng. Mình sẽ thường á, mình chỉnh cái lại mối cái thưa nhặt này á, mình sẽ đè cái cần lại này xuống để cho nó nhẹ đi nha. Đó. Thì bây giờ nè, khi mà anh chị em xoay tới số 0 là nó sẽ hết, không còn vặn được nữa, và mình sẽ quay lại tới số 4, nó cũng là cứng ngắc, không còn quay được nữa. Như vậy là mới đúng chính xác nha. Thì như vậy là mình mới gắn được cái cần cái bánh răng này nó đúng. Rồi thêm một cái trường hợp nữa là khi mà anh chị em ví dụ như anh chị em chỉnh cái cụm thưa nhặt này nó thưa tới số 4, nhưng mà khi mình may á, thì cái này nó sẽ kêu cạch ha. Thì có nghĩa là khi mà mình chỉnh nó quá thưa thì anh chị em phải chỉnh lại cái răng cưa của mình cho nó đúng. Thì khi mà mình chỉnh quá thưa, nhiều khi cái bàn lừa của mình á, nó cạ vào cái mặt nguyệt, nó làm cho cái cần lại mối này nó nhảy cạch ha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh lại thì bây giờ là máy mình đang bước ở cái mức thưa nhất là số 4. Thì khi mà ví dụ như máy của anh chị em á, mà ngay cái chỗ này nè, mà cái răng cưa này nó đi thưa quá thì nó sẽ đá vào cái mặt nguyệt, thì nó sẽ làm cho cái máy mình ngay cái cần lại mối nó sẽ kêu cạch nha. Thì cái này á, mình sẽ chỉnh cho cái răng cưa của mình nó nằm ở khoảng giữa, nó không có bị cạ. Ví dụ như nè, ở đây nè, cái đít đuôi răng cưa này nó gần chạm vào cái mặt nguyệt rồi đó. Thì mà khi mà mình chỉnh thưa quá thì cái đường đi nó sẽ dài, nó sẽ dễ bị cạ vào cái mặt nguyệt. Thì cái này mình cần chỉnh lại cho cái răng cưa của mình nó ở giữa, nó không có cạ vào hai cái thành của mặt nguyệt. Thì cái trường hợp này anh chị em cần ngửa máy lên như vậy ha. Thì mình mở có con ốc ở ngay đây nè, cái con ốc này là để chỉnh răng cưa tới lui nha. Đó, thì bây giờ mình mở cái con ốc này ra thì mình sẽ chỉnh cái răng cưa, cái cầu răng cưa của mình tới lui được ha. Bây giờ mình sẽ quay ở phía trên để mình hướng dẫn anh chị em. Cái bàn lừa của mình nó sẽ tới lui được, thì mình chỉnh như thế nào cho cái bước đi của bàn lừa nó không có chạm vào cái mặt nguyệt là được ok. Như vậy là nó chạm ở cái phần đít nè anh chị em ha. Đây mình sẽ cho anh chị em xem. Thì như vậy là khi mà cái đường đi của nó nè, cái đường đi lên nó gần sát vào cái mặt nguyệt quá ha, như vậy cũng không được. Thì cái đường ở phía sau nó còn dư khá là nhiều, 2-3 ly gì đó. Thì mình sẽ nhích
nhích cho cái bàn lừa của mình nó đi về phía sau. Đấy, thì khi mà mình mở con ốc ở phía dưới thì mình đẩy được nè, đó, tới lui được cái bàn lừa ha. Thì mình chỉnh cho cái bàn lừa mình nó nằm ở phía giữa, mình sẽ lấy vít mình đẩy. Đấy, mình đẩy cho cái bàn lừa mình nó ra giữa ha, rồi mình sẽ siết ốc lại. Cái cần lại mối nó sẽ nhảy. Nếu mà cái bàn lừa mình nó cạ vào mặt nguyệt, cái hành trình đi của nó cạ vào mặt nguyệt thì nó sẽ làm cho cái cần lại mối này nó sẽ nhảy cạch nha anh chị em ha. Rồi thì mình vừa hướng dẫn anh chị em chỉnh cái cùm lại mối cũng như là cái cần thưa dày. Thì anh chị em nhớ like video và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha, và nhớ bấm cái chuông luôn để theo dõi những video mới nhất từ mình. Thì anh chị em có những câu hỏi hoặc thắc mắc nào thì hãy comment ở phía dưới video ha. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Chúc tất cả anh chị em thành công. Bye bye, hẹn gặp lại.